Hello, xin chào mọi người. Cái video ngày hôm nay thì có lẽ là sẽ dành cho các bạn mới. Chúng ta sẽ cùng nhau làm một cái web application, trong đó có thể có phần authentication cũng như là một chút liên quan đến phần payment. Tuy nhiên, điều đặc biệt là nó sẽ được xây dựng dựa trên cái bộ khung Hardness Experimental này của mình. Cũng có nhiều lý do, cũng có nhiều bạn thắc mắc không biết làm thế nào để có thể bắt đầu xây dựng được một cái web application. Cũng có nhiều bạn thắc mắc là sử dụng cái bộ Hardness Experimental này như thế nào, vì mình cũng gửi gắm khá là nhiều thứ ở trong cái bộ khung này, tuy nhiên là chưa có một cái cơ hội rõ ràng nói chi tiết hơn. Thế nên là hy vọng cái video này chúng ta sẽ giải đáp được những cái thắc mắc như vậy. Ok, để không mất nhiều thời gian nữa thì chúng ta sẽ bắt đầu với Codex App nhé, để cho mọi thứ nó trực quan và dễ dàng. Vì mình sẽ làm một cái web application, thế nên là việc đầu tiên đó là mình sẽ chui vào cái phần plugin. Sau đó là mình sẽ chọn đến Vercel, và một cái bộ plugin tiếp theo đó chính là bộ plugin Build Web Application. Chúng ta có thể ấn vào Add to Codex. Ok, đơn giản thế thôi. Mình sẽ cố gắng làm cho mọi thứ nó đơn giản nhất có thể. Rồi, bây giờ mình sẽ tạo một cái project mới từ đầu. Mình đặt tên nó là Hardness Demo đi. Sau đó chúng ta sẽ start một cái chat mới này. Nó vào được đến đây rồi thì chúng ta sẽ sử dụng cái câu lệnh là Command Z để mở terminal, hoặc là chúng ta chọn View Toggle Terminal nhé. Hoặc một phần nữa là ấn vào đây Toggle Bottom Panel. Rồi, mình quay về cái repository này, copy cho mình cái câu lệnh installer ở đây, quay lại đây và ném nó vào. Vậy là chúng ta có gì? Chúng ta có một bộ plugin liên quan đến Vercel, trong đó mục đích là cuối cùng làm sau khi làm xong cái web application này thì mình sẽ deploy lên Vercel thôi. Tại đấy mình sẽ có được những cái skill best practice của Vercel. Mình đã không nắm rõ rồi thì chúng ta sẽ tận dụng những cái skill sẵn có của Vercel để có thể là giải quyết cái mục đích của mình. Thứ hai là một cái skill về build web application. Đâu nhỉ? Nó là cái bộ plugin official của Codex thôi, cũng liên quan đến những cái front-end skill cũng như là set CN UI. Đây sẽ là những cái mà mình sử dụng trong cái quá trình mình làm front-end cho nó đơn giản và dễ dàng hơn. Còn cái bộ Hardness của mình nói đến ở đây nó bao gồm những cái gì? Nó là một bộ khung, trong đấy nó chứa cái contract, có nghĩa là mình đã định nghĩa sẵn cái cách mà chúng ta sẽ làm việc với nhau. Ở đây có nghĩa là giữa mình và coding agent nên làm việc như thế nào. Để bắt đầu thì chúng ta sẽ có một cái file là agentmds, và cái file này nó sẽ được inject vào tất cả những cái câu hội thoại của mình với coding agent. Trong đấy thì mình đã có yêu cầu là chúng ta sẽ cần phải biết được đọc cái file readme này, hardness này, feature intake, architecture, context rule, toàn bộ những cái thứ mọi nằm ở đây nó đang là một cái khung thôi, nó chưa áp dụng cho một cái project cụ thể nào cả. Nhưng nó sẽ là một cái tiền đề rõ ràng cụ thể để sau đấy, và cứ từ đấy về sau, đây là cách chúng ta làm việc, đây là cái boundary để chúng ta có thể đi đúng hướng và không bị chệch khỏi cái quy ước mà mình đã tạo ra. Các bạn quan tâm hơn thì có thể vào cái repository của mình để đọc và tìm hiểu kỹ hơn. Ở cái video này thì mình sẽ cố giữ mọi thứ ở cái mức đơn giản cũng như là tối thiểu để chúng ta dễ dàng nắm bắt hơn. Điều quan trọng trong cái vòng lặp ở đây của mình muốn hướng đến là gì? Chúng ta có một cái nhu cầu nhất định cụ thể, chúng ta chuyển giao xuống cho coding agent. Coding agent tiếp nhận cái yêu cầu của mình và nó sẽ đánh giá xem đây là một cái yêu cầu khó, có độ phức tạp cao, hay là chỉ ở mức trung bình cũng như là đơn giản. Nếu là ở mức trung bình và khó trở lên thì nó bắt đầu sẽ tạo ra breakdown nhỏ ra, tạo ra thành những cái story, những cái mục implement nhỏ một, và bắt đầu nó implement cái phần đấy. Trong cái quá trình implement có thể nó sẽ gặp lỗi, có thể nó sẽ thành công. Tất cả những cái việc đấy nó sẽ được lưu lại thành những cái gọi là trace, những cái vết tích. Và khi trong cái quá trình mà mình làm xong được một cái công việc rồi và nó là một cái phần hoàn thành đúng, đương nhiên bao gồm
lúc nào rồi nó cũng sẽ bao gồm những cái phần validation, có thể nó là unit test, có thể nó sẽ là end-to-end testing, tức là test từ đầu đến cuối, từ front-end đến phần back-end, hoặc là những bài test về API integration. Nó sẽ là những cái điều kiện đảm bảo để cho cái việc là ok, nó đã làm đúng cái công việc mà mình giao cho nó. Hoặc là trong cái quá trình, nói đơn giản đi, nếu mà nó có làm sai và làm không được thì từ những cái trace đấy, từ những cái về cái product mà mình đã đưa ra thì nó sẽ có một cái cơ chế để nhận biết và đưa ra gợi ý rằng nó cần phải làm thêm cái phần này, nó cần phải là tạo ra những cái script này hoặc là những cái đoạn validation như thế này để đảm bảo cho cái việc là nó sẽ có thể implement tốt hơn ở tương lai. Thì đấy là cái mà mình đang muốn đến. Mình muốn nhắm đến cái việc đó là coding agent khi nó đã rơi vào cái repository này thì nó biết cách định hướng, nó biết cách lấy thông tin ở đâu, có sự liên quan như thế nào. Mọi thứ nó đã được liên kết sẵn ở đấy rồi. Và nó cứ việc là với cái inner hashnet của coding agent, với cái khả năng grab, khả năng find cũng như là các cái tool sẵn có thì nó có thể dễ dàng định vị và hoạt động một cách hiệu quả nhất ở trong cái repository đấy. Thì đấy là cái đích mà mình đang muốn hướng đến, và cái hardness của mình nói chung là repository hardness, một cái cấu trúc nơi chúng ta sẽ có dữ liệu về những cái quyết định của mình đã đưa ra trong cái quá trình mình xây dựng cái bộ khung đấy từ đầu cho đến thời điểm hiện tại. Mình có những cái phần documentation liên quan đến cái sản phẩm của mình, những cái story mà mình đã làm, đã implement, trải qua. Hiện tại thì cái bộ hardness experimental này của mình nó đang rơi vào ở thần V2. Còn trước đây mọi cái idea đấy nó đang rơi vào dưới dạng markdown, thì mình đã có những sự cải tiến nhất định về không sử dụng markdown nữa, mà thay vào đó chúng ta sẽ đưa nó về một cái bộ database ở local thôi, SQLite, lưu trữ toàn bộ những cái gì mà mình vừa mô tả qua cho các bạn. Đi kèm với đó là một cái phần CLI để có thể tương tác được với cái bộ database đấy. Vì sao? Vì coding agent nó sẽ rất thích sử dụng là cái CLI. Hơn nữa là cái việc đánh dấu hoặc là update thông tin vào markdown thì nó có thể sẽ xảy ra những cái trường hợp là nó bỏ qua, hoặc là điền thiếu, hoặc là làm thiếu, hoặc là không follow, tuân thủ đúng lắm. Thì đưa về dưới dạng CLI cũng như là một cái luồng sử dụng cái công cụ đấy cụ thể thì thường nó sẽ có một cái độ chính xác và đảm bảo cao hơn. Thì đó là toàn bộ những cái phần lý thuyết khô khan, nhàm chán, và bây giờ chúng ta sẽ thực tế đi vào cái phần tiếp theo. Đó chính là mình sẽ cần phải mô tả được là mình muốn làm cái gì. Mình thường hay gọi đây là một cái quá trình brainstorming, và nơi yêu thích để mình làm cái việc này đó sẽ là mình lên ChatGPT bên bản web, mình chọn phần thinking. Rất tiếc là mình ở bản plus thôi, mình không có bật được pro thinking. Đây sẽ là một cái con quái vật, và mình chọn thêm một cái phần là extended thinking để có thể nói chuyện, trao đổi qua về cái idea của mình, và cái idea đấy cuối cùng sẽ được mang xuống để bắt đầu chúng ta triển khai. Ví dụ ở trong cái video này đi thì đó là mình muốn làm một cái web application với Next.js sử dụng SetCN UI, sau đó application sẽ được deploy lên Vercel. Mình muốn có một chức năng login được sử dụng bởi Club. Mình muốn có một trang billing, tại đây có hai sản phẩm free và pro. Bản pro có giá 10 đô và khi mua thì user nhận được 100 credit. Sau khi mua thành công, user sẽ được redirect về trang app admin. Tại đây user có thể upload file audio của mình lên. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng LLM để extract ra được transcript của audio. Chúng ta hãy sử dụng AI SDK và Google Provider với model là Gemini 3.5 Flash để thực hiện việc trích xuất transcript. Hãy giúp mình lên một bản spec cho application này, hỏi mình những phần còn thiếu và cần phải có để ứng dụng chúng ta trở nên hoàn thiện hơn.
Ok, như các bạn đã thấy thì sau cái lần chat đầu tiên có rất nhiều thứ, có rất nhiều thông tin được đưa ra ở đây. Thì mình sẽ tập trung vào việc trả lời và làm rõ cái mục đích của mình trước đã. Cái mục đích của mình phải rõ rồi thì sau đó là chúng ta mới có thể đem nó xuống được cho với coding agent nó làm việc nó hiệu quả hơn. Thế nên là các bạn cũng hãy dành thời gian làm những cái việc như vậy. Sau khi trải qua vài lượt trả lời cái câu hỏi thì nó cũng đã đến được một cái giai đoạn cuối cùng. Thì mình mới có chốt lại một cái câu là hãy viết cho mình một cái bản spec hoàn chỉnh hơn với user story rõ ràng và acceptance criteria cho từng giai đoạn. Và đây là cái bản spec của chúng ta, khá là dài. Thì mình sẽ tiến hành copy cái phần spec này và bắt đầu đưa vào cho project của mình nhé. Ở đây chúng ta có Hashnet demo này. Mở cái này ra. File này. Mình sẽ tạo ra một cái file mới. Không biết tạo file mới kiểu gì luôn. Đặt tên nó là spec.md đi. Đấy. Sau đó là dán nó vào đây thôi. Một cái bản spec cho khá là chi tiết. 1800 ok. Trước mắt thì mình sẽ commit cái đống này lên đã. Mình sẽ vào phần toggle side panel này, review này, chọn một cái phần commit, continue. Ok, mọi phần chuẩn bị đã xong. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu. Bắt đầu với agent md là cái file ok, như các bạn có thể thấy nó đã bắt đầu vào với cái Harness Matrix của mình và chưa có cái SQLite DB vì đây là một cái project mới hoàn toàn, thế nên là nó sẽ bắt đầu init cái SQLite DB của mình lên và sau đó nó cũng tự biết khám phá ra những cái tools, những cái công cụ mà mình lỡ cài sẵn trước rồi. Đây là những cái con MCP server mà mình thường hay sử dụng, mọi người cũng có thể cài. Chúng ta có Exa, có DeepWiki và có một con Morph MCP. Và thế là nó đã bắt đầu những cái phần đầu tiên để có thể phát triển cái ứng dụng này dựa trên cái bộ khung của mình. Đây như các bạn có thể thấy, đây là cái intake đầu tiên là một cái new spec và nó là một cái high risk vì nó chạm đến quá là nhiều thứ ở đây và bắt đầu có những cái chase đầu tiên này. Và mình cũng đã biết được là với hai cái bộ plugin mà mình cài thì đây là những cái skill nên được tận dụng, đúng không? Bước tiếp theo đó chính là biến spec thành product story package đầu tiên cho phase không, rồi scaffold foundation theo Hnet thay vì nhảy thẳng vào code. Rất là tuyệt vời. Mình cứ thế mà đi theo cái chỉ dẫn, cái luồng đã có ở đây thôi. Đồng ý. Các bạn sẽ thấy việc làm việc với coding agent nó trở nên đơn giản và dễ dàng hơn rất là nhiều. Vì cái contract, cái boundary, cái khung tất cả đã được có sẵn rồi. Đây ví dụ như là chúng ta đã xong được cái phase không. Trong phase không này thì có một vài cái validation đã được chạy, đó là phần type check, phần lean, phần build, phần browser smoke test thì cũng đã được pass. Và mình cũng có một cái screenshot cho phần smoke test ở đây. Codex nó cũng đã chạy cái browser đấy của mình lên như thế này. Phase không thôi, nó cũng chưa có gì nhiều. Đây chỉ là dựng tạm lên một cái trang gọi là product trông như thế này thôi, mọi thứ nó cũng chưa được hoàn thiện. Và mình nghĩ là ở đây nó cũng nói rõ ràng là đây React Virtual Link này, Environment, Neon Migration, Club Building này và Out Scope cho phase không. Trước khi để đi đến cái phần tiếp theo thì mình sẽ tiến hành commit những cái change này. Nó nằm ở phần review, commit để chúng ta có thể là sẵn sàng cho với một cái luồng công việc mới.
Ok, thế nhưng mà nếu ví dụ như là không phải bây giờ, không phải là tiếp tục ở trong một cái thread như thế này đi, giả sử là ngày hôm sau chúng ta sẽ tiến hành làm việc nhá. Lúc này mình sẽ start một cái new conversation này. Chúng ta cần làm gì tiếp nhỉ? Ở project này nhỉ? Mọi người có thể thấy ở đây đó là coding agent ở cái repository hiện tại nó sẽ biết được cái bước tiếp theo của mình. Nó là phần Epic 1 làm identity và billing, vì face không thì mình làm xong rồi. Và để làm cái phần này thì nó sẽ cắt thành cái story đầu tiên. Đấy, nó sẽ bao gồm những thứ như thế này. Và vì đụng vào cái phần này thế nên Hashnet nó xếp nó thành một cái high risk. Đó, và đưa vào những cái doc tương tự. Đặc biệt có một cái chi tiết rất là hay, đó là doc nó đang bị lệch. Đấy, Redmi và TestMetrics thì vẫn đang nói là chưa có product và app behavior, trong khi mình đã có một cái audio transcription shell và product doc rồi. Mình sẽ ưu tiên fix doc drift này trước, sau đó mới tạo story và bắt đầu identity foundation. Nó hiểu được là cái project của mình nó đang là như thế nào, những phần gì còn thiếu và nên làm gì tiếp theo. Nên việc của mình nó cũng chỉ đơn giản là đồng ý. Không có quá nhiều sự cầu kỳ và cồng kềnh. Mọi thứ nó trở nên đơn giản hơn rất là nhiều rồi. Đó, mình sẽ đi theo đúng cái harness loop, ghi in text, sửa tài liệu, xây dựng highlight story và làm phần sign up credit. Ở đây mình sẽ hơi tò mò một chút, tại vì muốn chạy được thì chúng ta sẽ cần phải có credential cho plug. Đấy, thì nên là mình sẽ cũng đợi đến hết cái đoạn story này xem chuyện gì nó sẽ xảy ra nhá. Đây này, nó rơi vào đúng cái phần mình thắc mắc. Đấy là mình cần phải có một cái club với neon thật sau khi có environment và provisioning. Ngoài ra ở trong cái phiên làm việc cho cái story 002 này, mình còn để ý đến một cái việc rất là hay. Đấy là cái browser MCP tools không khả dụng trong cái lượt này, nó là cái Playground module. Đây là một cái phần mình để ý thôi. Nếu theo đúng như cái expectation, cái mong muốn của mình, đó là có thể sau này agent nó lại tiếp tục va vào cái vấn đề là không tìm thấy cái MCP khả dụng này, thì dần dần những cái chase như vậy nó sẽ được biến thành một cái friction và nó sẽ đưa được thành một cái backlog ở trong cái hệ thống hardness của mình. Và cái backlog đấy là gì? Nó không phải là backlog về technical debt mà nó là backlog để cho cái hardness, cái việc agent nó hoạt động trong cái repository này hiệu quả hơn. Và ở đây một trong những yếu tố đấy có thể đó chính là cái việc cài đặt thêm cái con browser MCP cùng với Playground để làm end-to-end testing nó tốt hơn. Thực ra nếu ở trong cái từ đầu khi mà mình lên plan mà mình chịu khó thêm một chút, mình nói về những cái phần testing như thế nào, sử dụng công cụ gì, thì có lẽ là chúng ta sẽ tránh được những cái việc này. Còn trong trường hợp mà chúng ta quên như vậy, đấy, nó không hoàn thiện, việc đấy nó xảy ra rất là nhiều, thì nó sẽ được cache bởi cái hệ thống hashness này và nó sẽ trở thành một cái yếu tố để sau đấy chúng ta implement thêm để cải thiện cái khả năng testing của dự án. Đó thì là bây giờ mình mới trải qua có story thứ hai của Epic 1 thôi, thế nên là nó sẽ chưa thể nói lên được cái điều đấy ngay tại thời điểm mình làm cái video này. Nhưng mình tin chắc là nếu mà chúng ta làm implement full toàn bộ 10 cái store Epic ở trong cái application này thì việc đấy nó sẽ xảy ra, và đấy là một cái điều mà mình mong muốn. Chúng ta sẽ xuất phát không hoàn thiện, nhưng rồi về thời gian mọi thứ nó sẽ được bồi đắp và nó sẽ có một cái sự evolution, một cái vòng lặp evolution luôn, chứ không phải là
evolution một lần. Đấy. Cái mong muốn của mình nó sẽ là như thế. Để tiếp tục thì nó cũng đơn giản thôi. Chúng ta lại tiếp tục tạo ra một cái thread mới hỏi rằng là bây giờ mình đang ở đâu và mình đang làm gì rồi và mình cần phải làm gì. Đấy, nó cứ đơn giản như vậy thôi, là đồng ý là xong. Tuy nhiên là cũng có đôi lúc mà chúng ta sẽ cần phải hỏi thêm, chúng ta sẽ cần phải kiểm tra lại cho nó chắc chắn. Ví dụ như trong cái trường hợp này, và mình có kiểm tra, mình không hề thấy có một cái gọi là .nv example. Vậy thì mình sẽ hỏi đó là làm thế nào để chúng ta có thể set up cái credential và nv environment. Đây cũng là một trong những cái lý do mà nếu chúng ta làm plan không chặt thì mình nghĩ là việc sử dụng goal hay là những cái việc phần chạy trong một quãng thời gian dài nó rất dễ bị drift vì mình không kiểm soát được rõ ràng. Thế nên là mình lại thích cái phong cách là làm đến đâu hỏi đến đấy. Chúng ta có một cái plan, một cái overview tổng rồi thì sau đấy là mình sẽ implement từng phần và mình nắm chắc từng phần một. À, hay là tại vì codec app ở đây nó không hiển thị nên là mình không nhìn thấy nhỉ? Mình thử mở bằng VS Code xem nào. Đúng thật, đây là lỗi của mình. Mình cần phải, nó không hiển thị ở bên codec app mà chưa gì mình đã check rồi. Ok, nhưng mà đấy là những cái điều mà mình nên có cái mindset đấy. Double check, kiểm tra lại. Ok, để mà có thể chạy hết được cái đồng story này thì cũng mất thời gian lắm. Ở đây có lẽ là mình chỉ nói về cái mindset và cái cách mình làm, triển khai hiện tại. Xem là usage giờ khéo còn sắp hết nữa rồi. Ok, vẫn còn 26% một tí nhá. Vậy thì một cái phần cuối đó là sau một cái quãng thời gian rồi làm việc với lại Harness cũng như là cái repository này rồi thì mình có thể kiểm tra là ok, bây giờ có cái phần nào mình có thể improve mình không, có thể cải thiện được ngay tại thời điểm này để cho cái kết quả làm việc của chúng ta nó tốt hơn không. Nó chính là cái khái niệm Harness ấy. Kiểm mình nghĩ là ở thời điểm hiện tại thì chắc là sẽ không, tại vì cái số lượng của mình hạn ít quá. Nhưng mà để nói về cái luồng sau một cái khoảng thời gian, một cái period làm việc rồi đủ dày rồi thì mình nghĩ đây cũng sẽ là một cái cách để chúng ta có thể check lại xem làm thế nào để mình có thể xây dựng được một cái phần improvement cho cái project của mình tốt hơn. Đấy, thì các bạn có thể sử dụng theo cách này. Trước mắt là mình nhìn thấy cái phần NV mà mình vừa mới hỏi xong đây này. Đấy, thêm cả cái phần browser smoke đáng tin cậy hơn đây này. Đó, may mắn là ngay tại cái video này mình show off được những cái gì mà mình mong muốn nhất ở cái bộ của mình. Quá đã. Ok. Rồi. Browser E2E chưa ổn định. Friction có dữ liệu nhưng backlog trước đó trống. Thôi không cần phải nghĩ đâu các bạn ơi. Sử dụng ngay Harness cho mình ngày hôm nay đi. Sử dụng luôn đi. Và cho mình 1 sao đi. Cho mình ngay 1 sao vào đây cho mình. Mình đang có một cái challenge nhỏ. Đó là cố gắng raise cái con số này lên 5.000. Không biết có làm được hay không. Trong lúc chưa có một cái target nào khác thì đấy hiện tại đang là một cái mà mình hướng đến. Ok, có lẽ cái video này hơi dài rồi. Nhưng
nó làm những gì mình đang muốn truyền tải cũng như là cái cách mình làm việc. Hơi tiếc một chút đó là cái, application này mình, để nó hơi to quá, thành ra nó không thể hoàn thành được ở trong cái phạm vi quy mô cái video này. Nếu có thời gian thì mình sẽ hoàn thiện nốt, vì đấy cũng là một cái application mà mình, muốn làm từ lâu rồi, để mình có thể là vì mình phải họp rất là nhiều, thế nên là mình có thể upload những cái đoạn transcript của mình lên, upload cái đoạn audio của mình lên, lấy transcript xuống, sau đó có thể là sử dụng cái phần đấy để làm một cái kho dữ liệu và sử dụng AI, LLM để có thể tương tác và query được với những gì mà mình đã meet trong các cái buổi họp, cũng như là capture lại cái action item. Một cái ứng dụng mình nghĩ là cũng hay, mà được build trên một cái khung mà mình đang rất tâm đắc. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thấy hay thì nhớ like và subscribe, cũng như là đón chờ những cái video khác từ mình. Xin cảm ơn.